Xin chào các bạn. Theo định nghĩa thì đèo là chỗ thấp và dễ vượt qua nhất trên tuyến đường giao thông đi qua các ngọn núi. Nhờ vậy mà chúng đóng vai trò quan trọng trong thương mại, chiến tranh cũng như sự di cư của con người và động vật trong suốt chiều dài lịch sử. Vậy những ngọn đèo quan trọng nhất trên thế giới hiện nay đang nằm ở đâu? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu về chủ đề này nhé. Đèo Khyber, Pakistan. Nằm ở độ cao 1070m so với mực nước biển, con đèo này đi qua tỉnh Khyber Pakhtunkhwa của Pakistan, trên biên giới với tỉnh Nangarhar của Afghanistan. Nó tạo thành một tuyến đường đi qua dãy núi trắng Spingar, kết nối thị trấn Landikotan với thung lũng Peshawar, hay xa hơn nữa là đồng bằng Ấn Hằng, khu vực tập trung phần lớn dân số Nam Á. Trong suốt lịch sử, đèo Khyber trở thành tâm điểm của nhiều cuộc chiến tranh và xung đột. Phần lớn các thế lực muốn xâm lược tiểu lục địa Ấn Độ đều lựa chọn tuyến đường hành quân qua con đèo này. Có thể kể đến đế quốc Ba Tư của triều đại Achaemenid dưới thời những vị vua xuất sắc như Cyrus đệ nhị và Darius đệ nhất. Hay sau đó là Alexander Đại Đế của Macedonia, nhà chinh phạt đã phải dừng bước tại sông Ấn. Những người thừa kế của ông đã lan tỏa ảnh hưởng của Hy Lạp vào Nam Á, từ đó tạo ra một nền văn hóa Ấn Hy Lạp đầy bản sắc. Trong những thế kỷ tiếp theo, các dân tộc du mục từ Trung Á thường xuyên xâm nhập vào tiểu lục địa Ấn Độ thông qua đèo Khyber. Thành công nhất là người Nguyệt Chi khi họ thành lập nên đế quốc Quý Xương vào thế kỷ thứ nhất. Từ đây đèo Khyber trở thành một phần của con đường tơ lụa cổ đại, đóng vai trò quan trọng trong hoạt động thương mại giữa Trung Á và Nam Á, hay xa hơn nữa là Đông Á, Trung Đông và châu Âu. Trong số các sản phẩm quan trọng của Ấn Độ đi qua đây có thể kể đến ngà voi, hạt tiêu và hàng dệt may. Đồng thời những mặt hàng xa xỉ đến từ Trung Quốc như lụa, ngọc bích và đại hoàng cũng được vận chuyển qua đèo Khyber, làm tăng sự phồn thịnh của khu vực này. Không chỉ buôn bán, người Nguyệt Chi còn tích cực truyền bá Phật giáo, điển hình là vua Kanishka hay còn được gọi là Kani Sắc Vương. Ông là một trong những hộ pháp vương kiệt xuất của Phật giáo Đại Thừa, người truyền bá tôn giáo này vào Trung Quốc, cũng như các quốc gia châu Á khác nằm trên con đường tơ lụa. Đến khi Hồi giáo trỗi dậy, nó đã mở rộng vào tiểu lục địa Ấn Độ thông qua tuyến đường đèo Khyber, từ đó tạo nên cuộc xung đột kéo dài hàng thế kỷ ở Nam Á giữa người Hindu bản địa và người Hồi giáo đến từ phía Tây Bắc. Còn trong thời kỳ hiện đại, do vị trí chiến lược nên đế quốc Anh sáp nhập khu vực đèo Khyber vào thuộc địa của mình, vì vậy ngày nay nó thuộc về Pakistan. Nhưng do vị trí giáp với Afghanistan, nơi này lại trở thành tâm điểm của nhiều cuộc xung đột, với sự hiện diện của Liên Xô, Mỹ và Taliban. Đèo Brenner giữa Áo và Ý. Tọa lạc trên dãy Alper hùng vĩ, đèo Brenner nằm cách mực nước biển 1.370m. Nó kết nối bang Tyrol của Áo và vùng Nam Tyrol của Ý, hay rộng hơn là Trung Âu và Nam Âu. Trong quá khứ vào thế kỷ thứ hai, đế quốc La Mã đã xây dựng một tuyến đường qua đây, được sử dụng cho cả động vật thồ và xe có bánh. Đến năm 268, người Alemanni vượt qua con đèo này để tấn công vào bán đảo Ý, nhưng bị đánh bại ở hồ Benakut, nay là hồ Garda. Dù vậy thì hàng thế kỷ sau đó, các bộ lạc khác vẫn liên tục tấn công vào La Mã và cuối cùng đánh sập nửa phía Tây. Từ đó người Đức hình thành nên một đất nước mới mang tên Đế quốc La Mã Thần Thánh. Lúc này đèo Brenner trở thành một phần của tuyến đường Via Imreri, giúp kết nối các đô thị quan trọng của đế quốc. Nó trải dài từ thành phố cảng Stettin ở bờ biển Baltic tới trung tâm thương mại Venice tại Địa Trung Hải và thủ đô linh thiêng Roma trên bán đảo Ý, nơi hoàng đế lên ngôi. Nhưng phải đến thế kỷ 18, đèo Brenner mới trở thành một trong những tuyến vận chuyển quan trọng nhất của lục địa già. Cụ thể thì vào năm 1777, nữ hoàng Maria Theresa cấp phép xây dựng một tuyến dành cho xe ngựa. Đến năm 1867, quá trình hiện đại hóa được đẩy nhanh với tuyến đường sắt Brenner. Nó chính là tuyến đường sắt xuyên suốt đầu tiên băng qua dãy Alper, đóng vai trò quan trọng trong cả lĩnh vực kinh tế và quân sự. Bước sang thế kỷ 20, nơi này lại trở thành một trong những cửa ngõ biên giới chiến lược giữa Ý và Áo, trong đó Ý là bên nắm giữ đèo Brenner. Trong Thế chiến thứ hai, đây là điểm giao tranh giữa các lực lượng phát xít và quân đồng minh, đồng thời là tuyến đường tiếp tế cho các lực lượng Đức tại Ý. Do đó nơi này trở thành mục tiêu của quân đội Mỹ và họ đã kiểm soát đèo Brenner trong một thời gian ngắn cho đến khi chiến tranh kết thúc. Sau khi cuộc xung đột qua đi, nó tiếp tục đóng vai trò thương mại quan trọng, nhất là khi tuyến đường E45 được xây dựng, giúp kết nối Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Đan Mạch, Đức, Áo và Ý.
nhưng do số lượng phương tiện quá nhiều nên đường cao tốc này thường xuyên diễn ra tình trạng tắc đường. Vì vậy, vào năm 2007, dự án đường hầm qua đèo Brenner đã bắt đầu thi công. Với chiều dài 64 km, nó sẽ giúp kết nối nền kinh tế châu Âu chặt chẽ hơn. Theo đó, tàu chở khách có vận tốc 250 km/h, trong khi tàu chở hàng là 120 km/h. Nhưng do khó khăn về kỹ thuật, công trình này sẽ được hoàn thành vào năm 2032 và khi ấy, con đèo Brenner sẽ thuận tiện hơn cho du khách với việc trải nghiệm một trong những cung đường đẹp nhất châu Âu. Cổng Cilicia ở Thổ Nhĩ Kỳ. Cổng Cilicia nằm tại tỉnh Mersin thuộc Thổ Nhĩ Kỳ với độ cao cách mực nước biển 1050 m. Nó là cửa ngõ duy nhất xuyên qua dãy Taurus, giúp kết nối cao nguyên Anatolia bán khô hạn và đồng bằng Cilicia màu mỡ. Vùng đất này có khí hậu địa trung hải điển hình với mùa hè nóng, trong khi mùa đông ôn hòa. Hơn nữa, từ dãy Taurus, các con sông chảy vào vùng đồng bằng mang theo nguồn phù sa dồi dào, giúp nông nghiệp phát triển từ sớm. Theo đó, Dumuktebe là một trong những khu định cư kiên cố lâu đời nhất trên thế giới, từ 4.500 năm trước công nguyên. Người dân ở đây chế tác công cụ bằng đá và gốm, cùng với chăn nuôi cừu, bò, dê và lợn, cũng như canh tác vừng và kê. Nơi đây còn có những đồng cỏ phù hợp để nuôi ngựa, cung cấp phương tiện di chuyển và công cụ chiến tranh hiệu quả, trong khi những cánh rừng cung cấp gỗ để đóng thuyền, phục vụ cho hoạt động giao thương hàng hải. Do vùng đồng bằng Sicilia rất giàu có và phát triển trong thời cổ đại, nên nó sớm trở thành mục tiêu tranh giành của các cường quốc trong khu vực. Từ người Hittite, người Ba Tư cho đến người Hy Lạp, tất cả đều sử dụng cổng Sicilia để mở rộng thế lực. Đặc biệt, Alexander Đại Đế đã đưa đội quân của mình từ châu Âu qua châu Á tấn công vào đế chế Ba Tư. Sau khi người Hy Lạp vượt qua được cổng Sicilia, hai bên giao chiến tại trận Issus. Chiến thắng của Alexander trước Darius Đệ Tam đánh dấu cuộc chuyển giao quyền lực quan trọng nhất trong lịch sử Trung Đông thời kỳ cổ đại, khi người Ba Tư bị người Hy Lạp đánh bại và chinh phục. Đến thời kỳ đế quốc La Mã, cổng Sicilia là con đường để Cơ đốc giáo truyền bá khắp từ Trung Đông vào châu Âu, mà điển hình là chuyến hành trình của sứ đồ Phaolô. Trong những thế kỷ sau đó, nó tiếp tục là con đường chiến lược với sự xuất hiện của người Ba Tư, người Mông Cổ và quân đoàn thập tự chinh. Tới thời kỳ hiện đại, vào năm 1903, đế quốc Ottoman cho xây dựng tuyến đường sắt nối Baghdad với Istanbul và thậm chí là vươn tới Berlin ở châu Âu. Nhưng do những biến động lịch sử, việc thi công liên tục bị trì hoãn. Dù đã được hoàn thành vào năm 1940, tình hình căng thẳng giữa Thổ Nhĩ Kỳ, Syria và Iraq khiến cho hoạt động thương mại bằng đường sắt gặp rất nhiều khó khăn. Đèo Cumberland. Đây là một địa điểm lịch sử ở Mỹ, nằm gần nơi giao nhau của ba tiểu bang là Virginia, Kentucky và Tennessee. Nó nằm cách mực nước biển chỉ 497 m và là lối đi qua dãy núi Appalachia. Trong quá khứ, người Anh thành lập 13 thuộc địa ở phía đông lục địa Bắc Mỹ, trải dài trên bờ biển Thái Bình Dương. Còn tại phía tây, nơi có dãy núi Appalachia với địa hình gồ ghề, vua George Đệ Tam cho thành lập khu bảo tồn người da đỏ dành riêng cho người bản địa. Tuy nhiên, những cư dân ở 13 thuộc địa lại không đồng ý với điều này vì họ muốn mở rộng lãnh thổ về phía tây. Trong khi giới nhà giàu muốn mở thêm các trang trại, từ đó tăng diện tích canh tác và chăn nuôi, thì những người nghèo cũng muốn sở hữu một mảnh đất cho riêng mình. Đây là một trong những mâu thuẫn đầu tiên giữa chính quốc Anh và người dân 13 thuộc địa. Bất chấp lệnh cấm, họ vẫn tiếp tục di cư về phía tây và tìm cách vượt qua dãy Appalachia. Lúc này, Daniel Boone đã tìm ra đèo Cumberland vào năm 1775. Nhưng đây cũng là lúc mà chiến tranh giữa thuộc địa và mẫu quốc diễn ra, cuối cùng dẫn đến sự ra đời của Hợp chủng quốc Mỹ. Sự buông bỏ vùng đất phía tây dãy Appalachia của đế quốc Anh đã tạo ra cơ hội để người Mỹ di cư. Họ tạo ra con đường hoang dã đi qua đèo Cumberland. Có tên như vậy là vì nó rất dốc, gồ ghề và hẹp nên việc đi lại gặp nhiều khó khăn, chỉ có người và ngựa đi được. Đến thập niên 1790, con đường mòn đã được nâng cấp để xe ngựa có thể di chuyển qua một cách dễ dàng, bất chấp mọi điều kiện thời tiết. Ước tính đến cuối thế kỷ 18, đã có 200.000 người di cư bằng tuyến đường qua đèo Cumberland. Họ đến định cư tại Kentucky hay xa hơn là Ohio, Indiana và Illinois. Quá trình này đã thúc đẩy nước Mỹ tiếp tục mở rộng về phía đông để đạt lấy lãnh thổ trải dài từ Đại Tây Dương đến Thái Bình Dương. Nhưng vấn đề nảy sinh lúc này là chế độ nô lệ ở miền Nam mâu thuẫn với mô hình kinh tế của miền Bắc và cuối cùng dẫn đến nội chiến Mỹ. Đèo Cumberland một lần nữa trở thành điểm nóng với trận đánh lớn nổ ra tại đây vào ngày 18 tháng 6 năm 1862.
Sau khi giành chiến thắng trước phe ly khai, tướng George W. Morgan đã gọi nơi đây là Gibraltar của Mỹ nhằm thể hiện vai trò chiến lược của địa điểm này. Sau đó, phe miền Nam lại tập trung lực lượng để giành lấy đèo Cumberland, nhưng họ cũng không giữ nó được lâu. Trận chiến kết thúc với thắng lợi của chính quyền trung ương. Dù đã qua thời vàng son, đèo Cumberland vẫn là một tuyến giao thông quan trọng, nhưng địa hình phức tạp và độ dốc cao khiến cho nó mang biệt danh là núi thảm sát, với tỷ lệ tai nạn rất cao. Do đó, chính quyền Mỹ cho xây dựng đường hầm qua đèo Cumberland và công trình được hoàn thành vào năm 1996, giúp tuyến đường 25 nối vùng nội địa với bờ biển Đại Tây Dương. Đèo Nathula giữa Ấn Độ và Trung Quốc. Nathula là con đèo quan trọng nhất trên dãy Himalaya. Nó nằm ở độ cao 4.310m so với mực nước biển, trên biên giới giữa bang Sikkim của Ấn Độ và khu tự trị Tây Tạng của Trung Quốc. Cụ thể thì nó kết nối thành phố Gangtok với thung lũng Chumbi, từ đó đi tới Lhasa. Với vị trí như vậy, Nathula sở hữu ý nghĩa chiến lược cả về quân sự, địa chính trị, kinh tế và lịch sử. Trong quá khứ, người Anh thống trị tiểu lục địa Ấn Độ và họ muốn thiết lập một tuyến đường thương mại với Tây Tạng, hay xa hơn nữa là toàn bộ Trung Quốc. Sau khi khảo sát, đèo Nathula trở thành lựa chọn phù hợp nhất, trong khi đèo Zelepla ở phía nam là tuyến đường phụ. Kể từ đó, hoạt động thương mại tại đây ngày càng gia tăng. Khoảng 200 con lừa với mỗi con chở 80 kg hàng hóa đã được sử dụng để vận chuyển hàng hóa từ Gangtok đến Lhasa và mất từ 20 đến 25 ngày. Hầu hết hoạt động thương mại trong thời gian đó được thực hiện bởi cộng đồng Marwari, những người sở hữu tới 95% trong số 200 doanh nghiệp được cấp phép. Tuy nhiên, vào thập niên 1950, tình hình bên phía Trung Quốc có nhiều biến động, đặc biệt là cuộc nổi dậy Tây Tạng năm 1959 bị đàn áp đẫm máu, khiến cho nhiều người chạy nạn về phía Ấn Độ. Nhưng việc này lại khiến Trung Quốc tức giận và mâu thuẫn giữa hai nước ngày càng gia tăng, rồi bùng phát thành chiến tranh biên giới vào năm 1962. Lúc này đèo Nathula bị Trung Quốc tấn công, nhưng quân đội Ấn Độ vẫn đứng vững. Kể từ đó, hoạt động giao thương ở đây hoàn toàn bị đóng cửa, trong khi lực lượng vũ trang hiện diện đông đảo ở hai bên biên giới. Căng thẳng tiếp tục leo thang, dẫn tới xung đột bùng phát vào ngày 11 tháng 9 năm 1967, khi Trung Quốc tấn công căn cứ của quân đội Ấn Độ. Các cuộc đụng độ kéo dài cả ngày lẫn đêm, với việc sử dụng pháo binh, súng cối và súng máy. Sau 3 ngày giao tranh, hai bên đạt thỏa thuận ngừng bắn, nhưng khu vực biên giới vẫn rất nóng. Phải đến tận năm 2006, sau hơn 4 thập niên đóng cửa, đèo Nathula mới trở lại thành tuyến giao thương chính giữa Ấn Độ và Tây Tạng. Dù vậy, nó cũng gặp phải nhiều khó khăn như thiếu cơ sở hạ tầng giao thông và mối quan hệ căng thẳng giữa hai quốc gia tỷ dân. Đèo Darya ở dãy Kafka. Dãy Kafka được coi là biên giới giữa châu Âu và châu Á, tạo thành một bức màn ngăn cách hai khu vực, nhưng vẫn có một con đường có thể đi xuyên qua dễ dàng, đó là đèo Darya, nằm ở độ cao 1.255m so với mực nước biển. Hiện nay nó là cửa ngõ chính để Nga và Georgia giao thương, còn trong quá khứ, nơi đây chứng kiến rất nhiều cuộc chiến đẫm máu. Về địa lý, đèo Darya nằm trên dòng chảy của sông Terek. Dòng sông này bắt nguồn từ đỉnh núi Zingachok, chảy về phía bắc rồi chuyển hướng sang phía đông để đổ vào biển Caspi. Là một con sông lớn ở khu vực Kafka, nó đóng vai trò quan trọng đối với cuộc sống của người dân nơi đây. Trong khi khu vực đèo Darya trở thành địa điểm chiến lược, nơi có thể vượt qua dãy núi hùng vĩ một cách tương đối dễ dàng. Vì vậy, nơi đây trở thành chiến trường giữa các cường quốc, điển hình là cuộc đọ sức dai dẳng giữa đế quốc Ba Tư Sassanid và đế quốc Đông La Mã. Theo đó, phía Ba Tư kiểm soát khu vực đèo Darya, còn người La Mã thường xuyên tổ chức các cuộc tấn công vào dãy Kafka nhằm chiếm địa điểm chiến lược này, nhưng không đạt được thành công. Bước sang thời Trung Cổ, dãy Kafka thuộc sự quản lý của người Mông Cổ. Khu vực này được chia cắt giữa Hãn quốc Kim Chướng ở phía Bắc và Hãn quốc Y Nhi ở phía Nam. Lúc này, Biệt Nhi Ca, người đứng đầu Kim Chướng và cải đạo sang Hồi giáo, đã chỉ trích người anh em họ Húc liệt ngột vì các chiến dịch đẫm máu ở Trung Đông, nhất là cuộc tàn sát tại Baghdad. Ông từng nói rằng nếu người Mông Cổ biết đoàn kết thay vì giết nhau bằng chính thanh kiếm Mông Cổ thì họ đã có thể chinh phục toàn thế giới. Tuy nhiên, Y Nhi Hãn quốc đã tích trữ của cải ở Bắc Iran và yêu cầu Kim Chướng Hãn quốc ngừng hoạt động buôn bán nô lệ. Hành động này như giọt nước làm tràn ly, tạo ra cuộc nội chiến đầu tiên trong lòng đế quốc Mông Cổ, và đèo Daryan cũng là một trong những chiến trường trọng yếu. Đến thời kỳ hiện đại, nơi đây trở thành biên giới giữa hai quốc gia Liên Xô cũ.
Theo đó, đường quân sự Georgia đi từ thủ đô Tbilisi qua đèo Darian và kết thúc tại thành phố Vladikavkaz, thủ phủ của Bắc Ossetia. Đây là tuyến đường giao thương chính giữa Georgia và Nga. Một con đường khác là đường cao tốc xuyên Kavkaz. Nó bắt đầu từ Tsikhin Valley, thủ phủ của vùng ly khai Nam Ossetia, và điểm cuối là thủ phủ Vladikavkaz của Bắc Ossetia. Chính quyền Nga sử dụng nó để duy trì quyền lực ở khu vực, tạo ra áp lực lớn đối với Georgia. Đèo Batak ở Iran. Đèo Batak là một bộ phận của dãy Zagros nằm tại độ cao khoảng 1.120m so với mực nước biển. Nó tọa lạc ở phía tây tỉnh Kermanshah, gần biên giới giữa Iran và Iraq. Hay nói rộng hơn, đèo Batak là cánh cửa kết nối giữa đồng bằng Lưỡng Hà ở phía tây và cao nguyên Iran ở phía đông. Vì vậy, nó không chỉ đóng vai trò quan trọng trong giao thương mà còn là địa điểm chiến lược về quân sự. Trong phần lớn lịch sử, dãy núi Zagros hùng vĩ giống như một tấm lá chắn khổng lồ, ngăn chặn bất kỳ đội quân nào dám tấn công vào cao nguyên Iran. Nhưng tấm khiên này không thực sự hoàn hảo, mà nó vẫn có những lỗ hổng nhất định. Về phía nam, đồng bằng ven vịnh Ba Tư là một lối đi tuyệt vời cho những đội quân lớn, nhưng đây cũng là nơi mà quân đội Iran luôn chờ sẵn. Trong khi ở phía bắc, đèo Batak tạo thành một cánh cửa khác cho cuộc đột kích. Ngược lại, nơi đây cũng là địa điểm mà người Iran triển khai sức mạnh, bành trướng về phía tây để chiếm lấy đồng bằng Lưỡng Hà. Điển hình như vào thế kỷ thứ 6 trước công nguyên dưới triều đại của Achaemenid, đội quân hùng hậu từ thủ đô Ecbatana vượt qua dãy Zagros rồi bất ngờ tấn công thành phố Babylon từ hướng bắc. Chiến dịch kết thúc thắng lợi và đế quốc Ba Tư làm chủ Lưỡng Hà trong thời gian dài. Đến thời kỳ Sassanid, thị trấn Huwan, ngày nay là Japon-e-Zahab, nằm ở phía đông đèo Batak, trở thành một địa điểm giao thương quan trọng. Nơi đây nổi tiếng với nhiều loại trái cây như trà là, lựu và sung. Không chỉ vậy, do thời tiết thuận lợi nên các vị hoàng đế thường tới đây nghỉ mát vào mùa hè để tránh cái nóng ở thủ đô Ctesiphon, nằm trên đồng bằng Lưỡng Hà. Riêng tại đèo Batak, công trình Tag Egara được xây dựng, vừa như một cột mốc quan trọng đánh dấu tuyến đường lữ hành, vừa là nơi dừng chân cho đoàn rước hoàng gia, trạm kiểm soát biên giới và tượng đài ghi dấu những chiến thắng vang dội của đế chế. Vào thế kỷ thứ 7, khi Hồi giáo bắt đầu trỗi dậy, thủ đô Ctesiphon bị thất thủ vào năm 636, khiến cho hoàng đế Zat-Deghet đệ Tam phải chạy về Huwan lánh nạn một thời gian, rồi ông tiếp tục di chuyển về phía đông để tập hợp lực lượng. Do đó, khu vực này rơi vào tay người Ả Rập Hồi giáo và họ đã sử dụng tuyến đường qua đèo Batak để tấn công Nahavan. Sau thất bại nặng nề ở đây, người Ba Tư không thể tập hợp được một đội quân có quy mô lớn thêm một lần nữa, nên phải chấp nhận từ bỏ truyền thống Hỏa giáo để cải đạo sang Hồi giáo. Đến thời kỳ hiện đại, nơi đây tiếp tục là chiến trường nóng bỏng trong thập niên 1980. Khi đó, quân đội Iraq xâm lược nước láng giềng Iran và họ đã nhanh chóng chiếm được thành phố biên giới Kat-e-Sirin. Mục tiêu tiếp là Saboe-Zahab, tức là thị trấn cổ Huwan, lối vào phía đông của đèo Batak. Tuy nhiên, người Iran đã phòng thủ thành công, từ đó ngăn chặn đội quân xâm lược tiến sâu vào nội địa. Ngày nay, đèo Batak trở thành tuyến đường giao thương giữa hai quốc gia Trung Đông và tiếp tục đóng vai trò quan trọng với khu vực. Đèo Uspallata giữa Chile và Argentina. Nằm ở độ cao 3.468m so với mực nước biển, đèo Uspallata là tuyến đường chính đi qua dãy Andes giúp kết nối giữa Chile và Argentina. Cụ thể hơn, nó giúp kết nối giữa thành phố cảng Valparaiso ở Thái Bình Dương với thủ đô Buenos Aires ở Đại Tây Dương, với quãng đường 1.435 km và tốn khoảng 2 ngày lái xe. Trong khi hành trình trên biển lên tới 5.630 km với thời gian 11 ngày di chuyển. Đặc biệt, eo biển Drake ở phía nam châu Mỹ là một thử thách cho bất kỳ thuyền trưởng nào. Nơi đây nổi tiếng là một trong những địa điểm nguy hiểm nhất cho tàu bè, với những cơn sóng cao đến 12 m và tốc độ gió trung bình thường xuyên đạt 40 đến 60 km/h, nhưng trong các trận bão có thể vượt quá 100 km/h. Do đó, trước khi kênh đào Panama được khai trương vào năm 1914, hoạt động vận chuyển xuyên Andes chủ yếu được diễn ra tại Uspallata. Ngay từ thời thuộc địa, người Tây Ban Nha đã chú trọng đến địa điểm này và xây dựng một con đường đi qua đây. Nó có độ dốc lớn với nhiều đá và sỏi xung quanh, đồng thời nằm giữa cảnh quan núi non hùng vĩ. Đến đầu thế kỷ 19, nơi đây chứng kiến sự kiện quan trọng bậc nhất lịch sử Nam Mỹ. Ở phía đông, José de San Martín kêu gọi người dân thuộc địa nổi dậy chống lại mẫu quốc Tây Ban Nha, từ đó thành lập nên các tỉnh thống nhất của Rio de la Plata.
Để đề phòng người Tây Ban Nha đem quân từ Chile qua, nhà cách mạng quyết định tấn công trước. Ông đã tập hợp một lực lượng bao gồm 6.000 chiến binh và 1.200 dân phu tại trại El Plumerillo, rồi hành quân đến đèo Uspallata. Quân đội Hoàng gia Tây Ban Nha đã cố gắng chống trả nhưng phải thất bại trước đối thủ áp đảo về số lượng. Sau đó những người cách mạng tiến tới Chacabuco và giành được chiến thắng quyết định tại đây, từ đó giải phóng Chile thoát khỏi cảnh thuộc địa của Tây Ban Nha. Tiếp theo họ còn tiến về phía Bắc, tấn công vào Phó Vương quốc Peru để rồi chính thức đặt dấu chấm hết cho thời kỳ nắm quyền của triều đình Madrid tại Nam Mỹ. Với những kỳ tích đạt được, José de San Martín được gọi là người giải phóng Argentina, Chile và Peru. Trong thời kỳ hiện đại, đèo Uspallata tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong giao thương khu vực, với một tuyến đường sắt kết nối giữa Los Andes, Chile và Mendoza, Argentina. Nhưng vai trò của nó đã bị giảm sút khi công nghệ giúp xây dựng một đường hầm qua đèo quốc Los Libertadores nằm cách đèo Uspallata chưa đến 1 km. Đây cũng là một phần của xa lộ Liên Mỹ, kết nối phần lớn các quốc gia ở bán cầu Tây. Đèo Ba Chùa giữa Thái Lan và Myanmar. Đèo Ba Chùa ở độ cao 282 m so với mực nước biển, nằm trên biên giới giữa Myanmar và Thái Lan. Nó là cánh cổng để vượt qua dãy Tenasserim, ngăn cách giữa vùng đồng bằng Chao Phraya với khu vực ven biển Andaman, vốn là con đường giao thương hàng hải quan trọng. Trong quá khứ, Vương quốc Tha Tôn của người Môn đã kiểm soát khu vực phía bắc Tenasserim. Họ góp công lớn vào việc truyền bá Phật giáo Thượng Tọa Bộ và những kiến thức từ Ấn Độ vào Đông Nam Á lục địa, định hình nên bản sắc văn hóa cho nhiều dân tộc trong khu vực, bao gồm người Khmer, người Thái và người Lào. Còn trong thời Trung Đại, đèo Ba Chùa và Bắc Tenasserim trở thành chiến trường giữa hai cường quốc khu vực, đó là Miến Điện ở phía Tây và Siam ở phía Đông, với tổng cộng 26 lần chiến tranh. Miến Điện thường là bên chiếm ưu thế hơn nhờ địa hình thuận lợi, thậm chí đã có 2 lần chiếm được toàn bộ đất Siam, nhưng do tuyến hậu cần kéo dài và sự kháng cự quyết liệt của người Thái nên họ không giữ được đất lâu. Điều này tạo điều kiện cho quân Siam phản công thành công và giành lại lãnh thổ. Đến Thế chiến thứ hai, khi đó Myanmar là thuộc địa của Anh, còn Thái là đồng minh của Nhật Bản. Họ đã để quân Nhật tiến công qua biên giới nước láng giềng, cũng như xây dựng tuyến đường sắt nối Bangkok và Yangon. Tuyến này còn có biệt danh đáng sợ là đường sắt tử thần, vì điều kiện lao động cực kỳ tồi tệ đã khiến 90.000 thường dân và 12.000 tù binh đã thiệt mạng. Còn trong thời hiện đại, khu vực đèo Ba Chùa là nơi sinh sống của các dân tộc thiểu số như người Karen và người Môn. Với một đất nước đầy bất ổn như Myanmar, đây là chiến trường giữa quân đội Tatmadaw và các nhóm phiến quân. Theo đó, lực lượng ly khai của người Môn đã kiểm soát đèo Ba Chùa cho đến năm 1990, từ đấy thì nó thuộc về quân đội Myanmar. Hiện nay nơi này vẫn là cửa ngõ giao thương giữa hai quốc gia Đông Nam Á, nhưng với tình hình bất ổn tại Myanmar, hàng nghìn người đã sử dụng tuyến đường đèo Ba Chùa để chạy nạn sang Thái Lan với hy vọng có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhạn Môn Quan ở Trung Quốc. Ngày nay, Nhạn Môn Quan nằm sâu trong nội địa Trung Quốc, nhưng trong quá khứ, nó chính là cửa ải cực kỳ quan trọng để chống lại những đội quân du mục từ phương Bắc. Cụ thể thì địa điểm này có độ cao 1.658 m so với mực nước biển, thuộc tỉnh Sơn Tây của Trung Quốc. Nó nằm ở rìa của cao nguyên Hoàng Thổ, với phía đông là đồng bằng Hoàng Hà, trong khi phía bắc là thảo nguyên Mông Cổ. Do đó, các đội quân du mục thường chọn đột kích vào Sơn Tây rồi men theo các thung lũng thấp để tấn công vào những đô thị quan trọng như Trường An, ngày nay là Tây An hoặc Lạc Dương. Và địa điểm tốt nhất để xây một căn cứ chiến lược là đèo Nhạn Môn, với địa thế hiểm trở, nằm lọt thỏm giữa hai vách núi dựng đứng. Nói về nó thì có câu đối nổi tiếng là tam biên sung yếu vô song địa, cửu tái tôn sùng đệ nhất quan, tức là 3 mặt biên cương trọng yếu chẳng đâu bằng, 9 ải tôn vinh không nơi nào vượt trội hơn. Trong suốt lịch sử Trung Quốc, đèo Nhạn Môn luôn là pháo đài tiền tuyến của Trung Nguyên để phòng thủ trước các cuộc tấn công của các dân tộc du mục phương Bắc, và nhiều vị tướng nổi tiếng đã lập nên những chiến công bất hủ tại đây. Điển hình như Lý Mục của nước Triệu đã từng dụ quân địch vào sâu trong lãnh thổ của mình và đánh bại hơn 100.000 kỵ binh Hung nô. Vào thời nhà Hán, Vệ Thanh, Hoắc Khứ Bệnh và Lý Quảng lần lượt dẫn quân từ Nhạn Môn Quan lên phía Bắc để tấn công vào lãnh thổ Hung nô. Đến thời nhà Tống, Dương Nghiệp và con trai Dương Diên Chiêu đều trấn giữ con đèo hiểm yếu này với nhiều trận chiến ác liệt với quân Liêu. Còn trong thời nhà Minh, vị trí thủ đô chuyển dịch hẳn về Bắc Kinh, nơi giáp với biên giới, từ đó làm cho vai trò của Nhạn Môn Quan bị suy giảm. Nhưng đến Thế chiến thứ hai, khi Nhật Bản xâm lược Trung Quốc, một trận chiến quyết liệt đã diễn ra tại đây,
khiến công trình này bị hư hại nghiêm trọng. Hiện nay, Nhạn Môn Quan trở thành một thắng cảnh du lịch và xuất hiện trong nhiều tác phẩm, điển hình là tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ của nhà văn Kim Dung, với câu chuyện bắt đầu và kết thúc đều diễn ra tại khu vực này, nơi người anh hùng Tiêu Phong cuối cùng phải ngã xuống để bảo vệ nền hòa bình. Và trên đây là những ngọn đèo quan trọng nhất thế giới. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.